Chào mừng các anh em quay trở lại với kênh YouTube của Zika Audio. Tất cả mọi nhu cầu mua sắm combo karaoke gia đình giá rẻ bình dân, các anh em vui lòng liên hệ trực tiếp em theo số hotline công ty, đó là 0963889192 và 0965503357. Lời đầu tiên ở video này cho em xin phép thay mặt bên công ty Zika Audio cảm ơn tất cả các bác anh em đã đồng hành cùng Zika chúng em. Cũng xin gửi lời cảm ơn chân thành, trân trọng nhất đến anh Thành. Anh Thành anh ở ngay Gia Lâm, Hà Nội. Sau rất nhiều các video cho em ghép combo trên cái đôi loa Pioneer CS88 thì anh Thành cũng đã quyết định điện thoại cho chúng em và đặt một đơn hàng gồm những sản phẩm để cấu tạo thành một bộ combo, đó là một đôi loa JBL, đó là một đôi loa Pioneer CS88 và một chiếc đẩy D500 và một chiếc đường trình CB600 và một chiếc vang KM8FX. Thì đầu tiên thì phải nói đến đôi loa CS88 này là dòng loa đến từ thương hiệu Pioneer, một thương hiệu khá là nổi tiếng trong lĩnh vực high-end cũng như là karaoke. Dòng loa CS88 là bên này con này em đang để ế căng của nó là dạng mắt cáo, mắt võng, nó có một chút gì đó nó ngoài cổ, bên này thì em bỏ ế căng, các anh em có thể thấy bên này là một con bass 30, một con bass 30 gần một số cao cấp và một con trung 15, hai con trung trầm, một con trung muốn chép giấy và muốn chép kèn. Đối với bản này thì công suất đánh lên được 350W và cái tiếng của nó rất là hay và chi tiết, tiếng bass cực kỳ sâu, giải trầm xuống sâu hay lắm. Nói chung là trên cái bản này các anh em vừa hát karaoke vừa nghe nhạc được, trưng bày đẹp, nó đạt đủ yếu tố hay đẹp. Và tiếp đó là một con đẩy hai kênh của D500 chính hãng của nước, dòng đẩy này mới được ra mắt của thương hiệu mà cái tiếng của nó vô cùng sạch sẽ, khỏe, công suất khỏe. Nó là bản nâng cấp của D400, nó giữ lại những cái tinh túy nhất của những cái phiên bản trước, nâng cấp lên phiên bản D500 này. Và tiếp nữa là một con nâng tiếng CB600 hàng chính hãng của Tây Acoustic, nhập khẩu Canada về. Hàng này thì các anh em nó sẽ xử lý tốt về cái nhạc, vô cùng chi tiết và sạch sẽ, các anh em nghe nhạc cực kỳ hay. Và đặc biệt là ghép bên dưới vang hát, tiếng mic vô cùng nhẹ nhàng. Tiếp nữa là con vang KM8FX, bản này là bản vang KM8FX với cái phiên bản nâng cấp rất là mạnh mẽ về cái cấu hình con chip xử lý. Và có 8 hiệu ứng mic mà chúng em đã setup đầy đủ hết rồi, các anh em chỉ cần chuyển chế độ để các anh em hát thôi. Và sau đây thì để đỡ mất thời gian các anh em sẽ đi vào test một đoạn karaoke cũng như gửi tặng cho anh Thành và các anh em đồng hành cùng bên Zika cho em một ca khúc rất nỗi quen thuộc của ca sĩ Đan Nguyên, đó là Đêm Buồn Tỉnh Lẻ. Xin mời các bạn anh em chúng ta cùng ngồi xuống đeo tai nghe đến và lắng nghe và thưởng thức ca khúc Đêm Buồn Tỉnh Lẻ. Đã lâu rồi đôi lứa cách đôi nơi, từ duyên xưa còn hay mơ mãi trường ơi, em tôi còn học nữa hay ra đi từ độ nào. Ngày xưa đó ta hay đón dịu nhau đi trên con đường lẻ loi, mấy năm qua rồi em anh không gặp nữa, bao yêu thương và nhớ anh xin chết nên thơ trên đồn khuya, lòng ai thương nhớ vô biên. Thương anh thương ngày đó em nhìn anh mắt hoen sầu, không nói nên câu ra từ. Mong làm sao cho tình duyên không nhạt phai theo năm tháng thoáng qua mau. Yêu em nhiều lắm nhưng tình ta vẫn chưa thành, khi quý sông còn điêu linh. Ở phương này vui kiếp sống chính nhân nhưng không quên dệt mơ ước. Ước ngày nào quê hương tan chảy
chinh chiến cho tơ xiên đường thắm màu. Bà phương đó em ơi có gì vui xin biên thư về cho anh nhớ thương vơi đầy. Đêm nay trên đồn vắng thương em, anh thương nhiều lắm. Em ơi biết cho chàng tình lẽ đêm buồn. Rồi, với cái ca khúc như vậy thì các anh em cũng đã biết được cái phần nào, cái độ chất cũng như là cái khả năng hát karaoke quá tuyệt vời trên cái đôi loa CF88, đặc biệt là mấy cấu hình combo karaoke này để gửi cho anh Thành. Em xin được khép lại video ở đây. Xin cảm ơn các anh em rất là nhiều. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các anh em. Xem video nhớ cho em một like nhé và chia sẻ, cũng là đăng ký kênh và chuông thông báo để dành cho bên công ty Tika chúng em. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các anh em. Thương anh thương ngày đó em nhìn anh mắt hoen sâu không nói nên câu xa từ. Làm sao cho tình duyên không nhạt phai theo năm tháng thoáng qua mau. Yêu, yêu em nhiều lắm nhưng tình ta vẫn chưa thành khi núi sông còn điêu lên. Ở phương này vui kiếm sống chính nhân nhưng không quên dệt mơ ước. Ước ngày nào quê hương tàn chinh chiến cho tớ duyên đường thăm vào.